Văn Xuyên đang đưa quý vị và các bạn đến với ngã 6 đường Vòng Xuyến, trung tâm thị xã Quế Võ, chuẩn bị cho màn bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024. Đứng im ông quay các con. Xin chào mừng quý vị và các bạn đã đến với ngã 6 đường Vòng Xuyến, trung tâm thị xã Quế Võ, chuẩn bị cho màn bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024. Mất cả mạng nhỉ. Đang đâu đứng rồi, đứng dưới anh Tiến rồi, Trần bắn rồi, để Trần bắn pháo hoa rồi. Văn Xuyên đang đưa quý vị và các bạn đến với ngã 6 đường Vòng Xuyến, trung tâm thị xã Quế Võ, chuẩn bị cho màn bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024. Quý vị và các bạn chuẩn bị thưởng thức chương trình bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024 của thị xã Quế Võ. Đang đâu. 1, 3, 2, 1. Quý vị và các bạn đang đến với chương trình bắn pháo hoa của thị xã Quế Võ chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024. Tiến đứng im đấy nhá, để bố trí. Bố ơi đặt lên đầu ơi. Bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024. Bố đặt lên đầu con ơi. Về không? Tuyệt vời. Mời quý vị và các bạn đến với chương trình bắn pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn năm 2024 của thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Xuyên Nhung đang đưa quý vị và các bạn đến với màn bánh pháo hoa chào mừng xuân Giáp Thìn
của thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh năm 2024. Không bắt được, quay chạy được đâu. chật cứng người. Quay 26. Cả nhà đi xem pháo hoa đây. Đấy, Hải Đăng này, ba bác cháu này xem pháo hoa đây.
nào được, bắn mấy tỷ ấy. Này đang nhìn kìa. Quay ruột. Vâng. Hòa thế nào được?
các bạn đang đến với màn bắn pháo hoa chào mừng Xuân Giáp Thìn năm 2024 của thị xã Quế Võ tại trung tâm ngã 6 đường Vòng Xuyến, thị xã Quế Võ. Chạy đây, bắt đầu chạy đấy. Ai giời ơi.